làng Công Cơ Tu, cách trung tâm thành phố Kon Tum chừng 3 cây số. Kon Cơ Tu là một làng vùng sâu xa nhất của xã Đắc Cơ Va. Từ phố thị Kon Tum đi qua cầu treo Kon Cơ Lo có một con đường nhỏ từ ngã ba trung tâm xã rẽ vào, nằm len giữa những cánh đồng mía đồng mì ven sông Đắc La. Con đường sẽ dẫn ta đến khu dân cư của hơn 120 hộ với khoảng chừng 60 cư dân người Ba Na. Được thành lập năm 1968, làng Kon Cơ Tu có vị thế lý tưởng, vừa đứng bên núi vừa ở cạnh sông, thiên nhiên tươi đẹp, không khí trong lành. Trải qua bao thăng trầm lịch sử và biến đổi của đời sống, bà con vẫn giữ được bản sắc văn hóa đặc sắc của dân tộc bản địa, thể hiện qua kiến trúc nhà rông, nhà sàn. Người dân ở đây vẫn duy trì lễ hội cồng chiêng, các hoạt động văn hóa dân gian. Vì vậy, Kon Cơ Tu đã được chọn là điểm đến của du khách trong hành trình ghé thăm Kon Tum. Ban đầu là tự phát theo kiểu Tây Ba Lô, sau này là những chuyến du lịch cộng đồng về Kon Cơ Tu, được sự kết nối của các công ty du lịch lữ hành trên địa bàn tỉnh đã trở nên thường xuyên và quen thuộc. Những ngôi nhà sàn bản sắc được xây dựng vây quanh ngôi nhà rông truyền thống, đồng thời ở vị trí trang trọng nhất là nhà thờ Kon Cơ Tu. Nhà thờ được xây dựng với chất liệu hoàn toàn bằng gỗ, mang phong cách kiến trúc giữa châu Âu và bản sắc văn hóa truyền thống của người Ba Na. Bên cạnh đó, làng còn có nhiều suối như Đắc Thô, Đinh Gia, Ten Thông chảy ra sông Đắc La. Cùng với địa hình đồi núi, rừng cây và diện tích canh tác nương rẫy xanh tươi, tất cả đã tạo nên một cảnh quan thiên nhiên hài hòa, hội đủ các yếu tố cho sinh cảnh đặc thù của vùng đất Tây Nguyên. Đến với làng du lịch cộng đồng Kon Cơ Tu, du khách sẽ được dừng chân nghỉ ngơi tại các homestay như Juna, Aben, Akam, Bích Ngọc, được thưởng thức ăn uống với các món ăn truyền thống của người Ba Na như gà nướng, cơm lam, gỏi lá, heo làng nướng xiên, được trải nghiệm mua sắm thổ cẩm, rượu ghè, các sản phẩm thủ công mỹ nghệ, được nếm mùi đi thuyền độc mộc truyền thống trên sông Đắc La, giao lưu văn hóa cồng chiêng, trải nghiệm các hoạt động cũng như tập quán đời sống của người Ba Na. Trải nghiệm thực hành cùng các nghệ nhân, các nghề truyền thống như dệt thổ cẩm, làm rượu ghè, đan lát, chế tác và chơi các loại nhạc cụ dân tộc như đàn trưng, cồng chiêng, v.v. Với kiến trúc cảnh quan đặc sắc, ngôi làng cổ bên sông với những nét văn hóa đặc trưng của người dân tộc Ba Na kết hợp với con người ở đây với bản chất hiền lành, thật thà, thân thiện và mến khách, cũng như tính cách vô tư hồn nhiên của những đứa trẻ sẽ tạo cho điểm du lịch làng cộng đồng Kon Cơ Tu, xã Đắc Rơ Qua, thành phố Kon Tum trở thành điểm nhấn du lịch của địa phương. Trích trang thông tin báo điện tử Kon Tum.
Nhân duyên đã cho ta đôi lần xa đà, đôi lần lãng đãng và cũng đôi lần thấm thiết. Hòa kỳ quan, đồng kỳ trần, chứ vô cùng hỷ xả của cõi người ta. Chuyến đi này của mấy anh em là một chuyến trần ai ly kỳ như thế. Ở buôn Con Cơ Tu Con Tum, khi đã bụi như bụi, đồng bào như đồng bào, hồng hoang như hồng hoang, thì ta mới biết cái chất tự do, cái chất thương yêu đồng cảm, nó mênh mông và sâu xa đến như thế nào. Tôi đã lại được làm con nít, hồn như tấm sông, cười thả ga như gió ngàn, mắt long lanh như nắng trời, lại được thổng thức với tiếng nhạc phong lữ của đại ngàn, lại được đắm say trong hương rượu ghè bằng nếp núi men rừng và với nước từ suối nguồn nguyên sơ mộc mạc. Có người sẽ thấy thương cho những đứa trẻ ở làng buôn vì chúng thiếu sữa hộp, áo sạch, sách vở, đồ chơi điện tử, vân vân. Nhưng chỉ cần được chơi với các em một buổi sáng thôi, ở đúng nơi làng buôn, bên dòng sông Đắk La, chắc là ta sẽ lại nghĩ lại. Riêng tôi lại thấy đứt ruột vì thương cho các cháu của mình được sự bảo bọc trong ngục tù thành thị. Nghĩ cho cùng, cõi người ta âu cũng chỉ là một sự lựa chọn nghiệp cảnh. Bây giờ, ôi thôi, tôi không thể quay ngược thời gian, nên chỉ xin đứng lại một chút để ngã mũ tán dương những ánh mắt chân thành, nguyên thủy, lương tâm và tự do nhất trần gian của những đứa trẻ và con người ở Con Cơ Tu này. Để dừng bài viết, xin mượn lời của nhạc sĩ Trần Tiến trong ca khúc Cây đàn Chapi: Ai yêu tự do, yêu rừng xanh thì lên núi nghe đàn. Ôi Chapi, ai yêu rừng xanh, yêu tự do thì lên núi nghe đàn. Chapi.